Xin chào tất cả mọi người, hôm nay Linh trở lại với một cuộc phỏng vấn một bạn nữ vô cùng xinh xắn và tài giỏi tên là Cookie Dương hay còn gọi là Dương Nguyễn Ca Dao. Cookie là người sáng lập ra tờ The Interpreter hay còn gọi là người thông dịch. Với những ai không biết thì đây là một tờ báo tổng hợp lại những tin tức Mỹ đã được dịch sang tiếng Việt. Điều đặc biệt là những người đứng sau tờ báo này là những bạn trẻ còn rất trẻ và có tâm huyết với xã hội. Và hôm nay Linh có cơ hội trò chuyện với một trong những người tạo nền móng cho tờ báo này. Mọi người hãy cùng lắng nghe chia sẻ của Cookie nhé. Tôi là Cookie Dương. Em sinh ra ở Việt Nam nhưng mà em qua đây lúc mà 11 tuổi. Thì em vừa mới tốt nghiệp trường đại học University of Southern California với bằng cử nhân trong ngành quan hệ quốc tế với lại kinh doanh toàn cầu. Và em là người sáng lập trang web tổng hợp tin tức The Interpreter. Cái việc em tạo cái trang này á, nó xảy ra khi mà ở cái đỉnh điểm của mấy cuộc biểu tình cho ông George Floyd đó. Cùng lúc đó là em về lại Oklahoma để mà thăm ba mẹ. Cái topic này nó gọi là nó sôi quá. Có cảm giác như là mình phải có cái bổn phận để mà mình nói về cái vấn đề gọi là kỳ thị chủng tộc hoặc là bất công với ba mẹ của mình á. Cho nên em với ba em mới nói 1 tiếng đồng hồ với nhau. Tới cuối cái phần tranh luận đó thì em tưởng là ba em với em là đã hiểu nhau được một chút đâu, đúng không? 2 hôm sau thì em về lại Los. Post đầu tiên á hiện trên tường của em á là cái post mà nó là em sốc kinh khủng luôn. Cái người đàn ông mà tốt bụng như ba em mà có thể viết được những cái câu chữ đó thì em cũng ba em nói là họ đã đi quá đà, biểu tình đòi công lý dường như chỉ là cái cớ để cướp bóc. Chúng ngang nhiên cướp của, phá hoại, giết người, bạo loạn trên hầu khắp đất nước. Chỉ còn thiếu hiếp dâm là hoàn chỉnh để trở thành một lũ thổ phỉ mang rợ. Chúng mà tràn vào gia đình mình là mình chơi khô máu với chúng, tới đâu thì tới. Rồi người nói thì đúng là bọn mọi rợ. Người khác thì nói chơi khô máu luôn chú. Rồi có người thì nói là bọn quạ đen này, tức là ám chỉ tới cái da màu của những người biểu tình. Cho nên chị có thể thấy là em đọc những cái lời nói đó thì em thật sự là rất là bất mãn luôn á. Ông nói là ông không phải kỳ thị, ông không có racist. Nhưng những cái dòng chữ mà ba em đã dùng để mà mô tả cái người biểu tình với lại người da đen á, rồi những cái câu bình luận mà following his post, they're equally like, horrible and racist. Em bị sốc quá cho nên em bật khóc. Cho nên sáng hôm sau á, em nảy ra cái ý tưởng á là mình sẽ dịch báo để mà mình có thể kể câu chuyện của người da đen với lại kể những cái câu chuyện của những cái sự bất công ở Mỹ với ba mình. Và em biết là em không phải là người duy nhất trong cái trăn trở trong cái việc này, bởi vì bạn của em á, người Mỹ gốc Việt cũng complain với em là họ nói bao nhiêu á cũng không có thông qua được cha mẹ của mình. As you know, cái cộng đồng người Việt ở Mỹ á là nó rất là mới, chưa có được cái sự thông thạo tiếng Anh. Em nghĩ là cái ngôn ngữ là sức mạnh, đúng không? Mấy đứa con người Việt á, thì từ lúc 5-6 tuổi ba mẹ đã bắt dẫn đi để mà thông dịch từ tiếng Anh qua tiếng Việt rồi. Like we're going to be very vulnerable as a community when it comes to fake news because cái rào cản ngôn ngữ nó bị cao quá trong việc nhận những cái thông tin mà gọi là đáng tin cậy. Đầu tiên á là cái rào cản ngôn ngữ, đúng không? Từ như là voter disenfranchisement, like how do you even translate that? Phân biệt chủng tộc, that is also, very big concepts that you necessarily don't have the vocabulary to talk to them about. Thứ hai nữa là một cái cách suy nghĩ gọi là tao lớn hơn mày, tao không có mặt gì để mà nghe con của mình giải thích gì hết, mình là ba mẹ, mình luôn luôn đúng. Thứ ba nữa là hệ thống khổng tử á, nó đã bày cho người Việt của mình á categorize people theo bất kỳ cái kiểu nào: nam, nữ, da trắng, da sậm, da nâu, tuổi tác. Cho nên người Việt á, inherently they believe that there's people who are superior and there are people who are inferior. So the issue of racism sometimes it's not even an issue. Em thấy không có vấn đề gì để mà thú nhận mình là kỳ thị hết. Em thú nhận em vẫn là người kỳ thị, nhưng mà cái khác biệt á là mình có đang làm cái gì để mà mình có thể hiểu thêm những cái định kiến của mình để mà thay đổi nó hay không. Vietnamese people, we're colorist first of all. Giống như là em mà da mình nâu nâu á, là mẹ em nói sao mình đen như con mọi.
Like what's wrong with looking like con mọi, you know? Nhưng mà sẽ có một số người nói rằng là nhưng mà những cái chuyện đó xảy ra mấy chục năm trước rồi, bây giờ mấy người da đen được đi bầu rồi, những người da đen được đi học như bình thường nè, ví dụ như Obama còn lên làm tổng thống thì làm sao mà có chuyện là có sự bất công với người da đen được, thì em nói làm sao? Giống như một bà phụ nữ, đúng không? Một bà tổng thống phụ nữ phải lên làm tổng thống thì cái sự trọng nam khinh nữ nó có biến mất đi trong cái xã hội Việt Nam hay không? Không. Người Việt á, thì thiếu những cái cơ bản trong những cái nguyên tắc dân chủ, đúng không? Tại vì họ đến từ một cái đất nước mà chưa hề có cái dân chủ thật sự, cho dù họ có ở Việt Nam Cộng Hòa. Thì nếu mà bạn đến từ một nơi mà không có chút gì gọi là dân chủ á, bất kỳ sự cải tiến nào, đúng không? Thì cũng cảm thấy như là sao mà nó đòi hỏi nhiều quá vậy? Mày không có cảm thấy satisfied với lại cuộc đời của mày hiện giờ hay sao? Thứ hai nữa là cái khát vọng thoát Trung với lại khát vọng thoát Cộng sản là nó quá cao, thì họ xem mọi điều liên quan đến chính trị qua cái lăng kính này. Họ luôn hỏi câu là chính trị gia này ổng ủng hộ Trung Quốc hay là ổng không ủng hộ Trung Quốc. That is the deciding factor in everything. Và điều này á, làm họ bị cực đoan hóa. Cái nào mà chỉ có thiên tả một chút thôi thì họ thấy là quá đáng. Và thứ tư nữa, cái điều này á, nó không có được nhắc tới nhiều, nhưng mà em nghĩ nó cũng là khá là quan trọng, là cái sự sang chấn trong chiến tranh. Em thấy cái mental health in our community is never talked about, but I do believe that the trauma from war, it stays with them. Họ còn bồi hồi với lại những cái kỷ niệm, với lại những cái quá khứ đó và những gì họ từng biết với Việt Nam, đúng không? Cho nên họ bắt đầu thần tượng hóa nước Mỹ, tức là cái người đã cứu họ khỏi cái bối cảnh gọi là quá là kinh khủng đó. Họ cảm thấy những cái gì mà làm nước Mỹ thay đổi á, sẽ là một điều xấu. Còn đối với tụi em lớn lên với lại cái lăng kính của người trong cuộc thì không có cảm thấy bị gò bó bởi cái cục nợ tri ân với Mỹ như là cha mẹ của chúng em. Em được nhận giáo dục với lại cái nhìn đa dạng hơn nữa. Có một cái khác nữa là chúng em lại có những cái sang chấn khác. Chúng em được lớn lên trong những cái biến cố như là giết người hàng loạt bằng súng ở trên trường, 9/11, rồi nạn phân biệt chủng tộc nó rõ ràng hơn. Rồi ông Donald Trump, ông đã cổ suý cho những cái chủ nghĩa bài ngoại. Rồi suy thoái kinh tế không phải một lần mà 2 lần, vay tiền đi học cắt cổ. Giống như cái thế hệ mà lớn hơn em một chút, có học thức cao nhất trong tất cả các thế hệ người Mỹ đến nay mà lại không có mua nhà được. Cho nên có biết bao nhiêu cái sự biến cố như vậy, làm cho tụi em thiếu niềm tin vào cái hệ thống tư bản mà Mỹ đang có hiện tại. Well, go back to Trump, thì một số người sẽ nói rằng là but Cookie, Trump is the only one daring to take on China. We need him for Vietnam's sake, you know. So what do you say to that? Sure. I'll admit Trump is amazing at marketing, but beyond marketing, I think we have to keep him accountable and ensure, is he actually beating China? The trade war, cuộc chiến tranh thương mại that he began, caused a lot of Americans in the heartland. Họ phải xin thêm tiền trợ cấp, rồi nhiều khi họ bị phá sản bởi vì không có ai mua đồ ăn hay là thức uống mà họ sản xuất ra. Một cái nữa là Trump vừa mới hỏi ông Xi Jinping, tức là ông Tập Cận Bình, giúp ổng thắng tái tranh cử. There's really no proof whatsoever that the US is beating China. I mean, last time I checked, Communist Party is still running the country. It has just put a new stringent national security law onto Hong Kong. Trump even supported the building of camps for the Muslims in central China. We have to separate between semantics, giống như là những cái lời nói với là những cái việc làm của họ. Trong cái ngành của em á, there's a concept, it's called democratic peace. Những cái nước nào á mà họ làm thương mại với nhau á thì họ sẽ không bao giờ đánh nhau. Thì nước Mỹ là con nợ lớn nhất của Trung Quốc. Trung Quốc là người mua đồ lớn nhất của Mỹ. Thì hai cái nước này á, they're so interdependent that if one goes under, the other one will also go under. It is important to remember this point when you insist that Trump is going to beat China. He's not going to beat China. Những người Việt ở bên đó, tại vì chị từng ở với chú chị bên đó là cũng kiểu thế hệ ba em á, thì họ cứ hay complain rằng là họ cứ hay nói là Việt Nam mà không có tự do, không có tự do bầu cử. Nhưng mà bản thân họ ở Mỹ là công dân Mỹ thì họ hầu như là không bao giờ họ đi bầu hết. Chị hỏi là đến giờ bầu cử là bầu cử địa phương nha, tức là có thể bầu ra thị trưởng,
rồi những kiểu legislator local thôi, thì họ bảo họ có bầu không thì họ không đi bầu làm gì hết, mọi thứ ok rồi. Thì em thấy tại sao lại như vậy, em thấy tại sao lại có chuyện như vậy xảy ra? You know, like that is so frustrating to me. Just like the double standard, right? Nếu mà mình có quyền á, đã đòi quyền như vậy thì mình phải dùng cái quyền đó đi, mà không chịu đâu. Thì em nghĩ là it goes back to their feeling of like debt. You know, they feel like mang ơn á. Like they feel like, oh, the US is like perfect already. Our people, you know, still, like to this day, feel as if we're not full like American citizens, even though they are. It's almost like they shouldn't be changing the country in any way. And they do that by not participating at all in the electoral process. Điều thú vị rằng là họ lại rất thích đảng Cộng hòa. They tend to watch a lot of Fox News and conservative news network. And it's like, how? You don't even understand what I was saying half the time or most of the time. See, and you keep watching them. I mean, this is what I mean when I said Đảng Cộng hòa is very good at tiếp thị. All of their messaging sticks. You know, they have built themselves to be the anti-China party, the anti-communist party. And this is like literally the one thing that our parents care about. I mean, don't tell them that Nixon was the one that actually opened up China and Nixon is a Republican. Secret between the two of us. You know, back in the Vietnam War, I learned that the Democrats wanted to pull out of Vietnam. And some of the cô chú here probably still feel a sense of betrayal towards the Democratic Party for having ruined their country. It's honestly quite easy to understand their loyalty. Năm nay là lần đầu tiên ba em đăng ký đi bầu dưới sự giúp đỡ của em, đúng không? So how did that happen? I guess it wasn't as easy as that. Let's go vote this year, right? Yeah. Actually, so this is like one of our more peaceful talks. Before that, I asked him, ba có yêu Việt Nam không? Ba nói, yeah, yêu. Nhưng mà ông nói liền, ba yêu. Nhưng mà ba không có yêu cái chính phủ của Việt Nam hay là nhà nước Việt Nam. Em mới hỏi là, ba, thì ba có thể tách ra giữa Việt Nam, nhà cầm quyền Việt Nam một cách dễ dàng như vậy đúng không? Thì tại sao ba không thể làm như vậy đối với nước Mỹ? Xong rồi cái ông đuối lý, cái ông nói, thì chính trị của ba là chính trị bình dân, mình là người thấp cổ bé họng, cho nên á, miễn sao là ông nào mà cho ba job, kinh tế mạnh là ba ok. Thì em mới bật qua, em nói, ba với lại ông Bill Gates á, mỗi người là có một phiếu bầu, mà ba nói gì mà thấp cổ bé họng là sao? Xong rồi cái ông ngồi ông im một chút, cái ông mới nói, thôi tí nữa về nhà là con giúp ba ghi danh đi bầu nha. Xong rồi em mới rất là hả hê. I finally like convinced him on something at least. Xong rồi cái cuối cùng ông bắt em đăng ký mình Đảng Cộng hòa. Thật ra mình thấy những điều Cookie nói thì vừa có lý và có tình, và nó khiến mình nhớ đến lần mình nói chuyện với chú của mình khi còn ở Mỹ. Mình nhớ có một lần mình tranh cãi khá là to với chú vì việc là chú chỉ luôn xem kênh Fox News. Cái kênh này thật ra là hầu như tất cả các giáo sư dạy khoa báo chí của trường mình đều chê trách và thậm chí là đánh giá rất là thấp, bởi vì nó gần như là vi phạm tất cả các nguyên tắc về đạo đức nghề nghiệp báo chí. Mình thì không nói rằng là chú không nên coi Fox News nữa, mà mình chỉ nói rằng là chú hãy nên tham khảo các nguồn tin khác, các kênh khác như là MSNBC, CBS, ABC, CNN, thậm chí là những kênh nước ngoài đáng uy tín như là NBC hay The Guardian, để có một cái nhìn nó đa chiều, nó khách quan hơn. Cho nên là mình rất vui khi có những dự án như là The Interpreter, đặc biệt là những người đứng đằng sau đó là những bạn người Mỹ gốc Việt rất là trẻ, cho thấy là các bạn không hề thờ ơ với thời cuộc hay là thờ ơ với cộng đồng của mình một chút nào. Và các bạn đang tìm cách để đưa những tin tức trung thực đến với những người Việt trong cộng đồng, những cái người mà vì rào cản ngôn ngữ mà họ dễ dàng trở thành nạn nhân của những tin tức giả mạo. Và không phải là cộng đồng người Việt ở trong Hoa Kỳ không có những kênh tiếng Việt ở địa phương. Mình biết đến những cái kênh như thế này và những tờ báo như thế, nhưng mà thường là những kênh này họ tập trung tin tức về Việt Nam rất là nhiều, vì đây là một quan tâm rất lớn của cộng đồng người Việt ở hải ngoại.
và họ chưa có những cái phân tích đa chiều, thực sự có nhiều tầng nhiều lớp về chiều sâu, về những cái vấn đề nội địa trong Hoa Kỳ mà không trực tiếp thì gián tiếp ảnh hưởng đến cuộc sống của người Việt ở bên đấy. Và thêm vào đó là có rất là nhiều tờ báo thì họ phụ thuộc vào cái quảng cáo của những cái doanh nghiệp địa phương, và những cái doanh nghiệp địa phương thì như Cookie đã nói là phần lớn mọi người đều ủng hộ phe thiên hữu, cho nên là rất là ít tờ báo dám đưa ra cái quan điểm trái ngược còn lại, dù đất nước Mỹ là một đất nước tự do về báo chí. Cho nên những cái việc mà The Interpreter đang làm là một điều rất là đáng quý, đáng cần thiết và đáng được hoan nghênh. Cho nên Linh nghĩ là các cô, các chú và các bạn đang sinh sống ở Hoa Kỳ thì hãy tận dụng The Interpreter, một cái nguồn tin miễn phí và đáng tin cậy này để mà cập nhật tin tức về nội địa Hoa Kỳ, về nơi mình đang sinh sống. Còn những người Việt ở Việt Nam, những người rất là quan tâm nhưng mà không hiểu rõ vấn đề ở Hoa Kỳ thì có thể sử dụng cái nguồn này để mà tham khảo. Mình nghĩ cái câu chuyện cốt lõi ở đây không phải là người Việt nên ủng hộ ai, nên tuân theo phe phái nào, mà cái chính là người Việt cần phải lắng nghe nhau, cần phải đồng cảm cho nhau và cần phải thấu hiểu cho nhau nhiều hơn. Và nhất là hãy lắng nghe những người trẻ.